Roman emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình muốn gửi đến với mọi người một con game mà nó cũng ra từ rất lâu rồi, mà giờ mình mới biết đến và được trải nghiệm. Con game này thì nói về một thanh niên con nhà thợ rèn ở một xứ của thời Nam Á ngày xưa đấy. Chúng ta sẽ vào vai thanh niên đấy và phiêu lưu trở thành người mạnh nhất trong cái vương quốc này. Chúng ta cùng vô nhau và chân tình về đất game dẫn và phân giải để nó mặc định đi. Nó là cái tương thích với cái máy của mình. Máy mình nó cũng yếu ấy. Chế độ thường, chế độ siêu khó. Cái này là dành cho những người đã quen. Chưa biết chơi thì mình chơi thường thôi. Kingdom Come. Thời gian đầu của thế kỷ 15 là thời gian hỗn loạn của thành chế La Mã. Đế chế đã phát triển cực thịnh dưới thời chỉ vì cái này lúc nãy nó kể rồi mà. Cái này nó cũng kể lại những cái đoạn đầu thôi. Wow, beautiful. Game này mình cứ tưởng là kiểu như
blessed. Same to you. Today's a Hôm scorcher. nay nóng như tiêu. Đồ họa đẹp nhỉ? Trông rất mượt mượt. Well, husband, how goes Xong rồi it? hả? Good. I should get it finished today. Hôm nay nữa là xong. Where on earth is Henry? Thằng Henry I nhà need him mình to đâu run some rồi? errands. He was still sleeping when I went out. Vẫn đang This ngủ hour? ạ. Blue-blooded idler. Thằng quý tử này Wow. trên đây. It looks like he was out all evening, drinking like a lord. Gì đấy? Go and get the lazy Ôi bones giời up then. ơi. Quick clout round the ear should do it. Đã có một cái bàn tay là xong mà. Hạnh phúc quá nhở. Đây là cha với mẹ của mình đây. Đây là thanh niên nhân vật chính mà mình sẽ chơi. Henry, get up now. There's work to be done. Nhà còn bao việc. Mặt Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. sướng quá. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. Henry, How mẹ many đã bảo times have I bao nhiêu told you lần là about đừng có ẩu fighting? đả. It's nothing. It's just a scratch. You've been at that Một vết sword sứt play thôi again, mà. haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Con biết Oh, cho don't con worry, biết it mà. wasn't that. Mẹ đừng lo, không phải thế đâu. I just scratched myself is all. Well, just don't come crying to me Kể if you bao giờ really bị do ăn get đòn thì đừng hurt. tìm bánh mẹ nhé. Now get up, you rogue. Nghe vậy có vẻ tầm này chắc tầm mười mấy tuổi. Con game này được các anh em Việt Nam Việt hóa. Nó rất là chỉnh chu và nó gần gũi với cái giao tiếp người Việt mình, chứ nó không phải là Google dịch cho nó qua loa A câu fine lệ. state you're in this morning. What on earth did you get up to last Đêm qua night? chui tận xóm nào thì con. Nhân vật khi chọn một trong hai lựa chọn trong cuộc đối thoại này, bạn sẽ chỉ số nhân vật, mặc định của nhân vật. Nếu bạn không hài lòng với chỉ số đó thì đừng lo, tất cả đều có thể cải thiện. Ok, sao không thấy con chuột của tôi đâu vậy? Ngồi tán dóc. Quán rượu thì tăng khả năng tài ăn nói, khiêu vũ tăng nhanh nhẹn, thể lực sức mạnh. Sức mạnh thì còn gì I was nữa. sweating in the forge all day yesterday, and then I was helping Fritz and Matthew with some errands. So I'd say I have a right to be a bit tired. Tăng sức mạnh cho nó. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious looking character with a sword who turned up in town Chắc chắn là recently. liên quan đến vết chày đáng nghi kia. Con học đánh kiếm làm gì? Ờ, tăng nhanh nhẹn đi. No, it's just Matthias was teaching me archery. Archery? Do you want to become a Muốn poacher? sau này đi săn trộm Have you mà. any idea of the punishment for that? And where did you get a bow anyway? Oh, come on. I've no interest in poaching. It's just a bit of fun. Rồi, chơi cho vui thôi mà. Christ, give me strength. Just don't do anything stupid. For the love of God. Promise. I promise. Ok. Mẹ có cần giúp gì không? Do you need me to do anything, Ma?
Ah, you're a good lad. Con ngoan, mẹ But không I'm cần giúp gì fine. đâu. It's your Cha father con needs phải helping cần with that con sword. rèn kiếm đấy. Ừ. Cha có cáu không hả Is mẹ? father angry with me for sleeping late? He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. Cha không He's not as vui. young as he was. And you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. Liệu I con ra know. giúp cha một tay. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Ok, ok. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. Cha con lúc nào I hope they're wrong this bảo hệ time. sắp có bão là It's đầu looking con like lại đau. such a nice Mong là day. đợt này ông ấy nhầm. Hay có sự kiện gì hay là có bão là cha bị đau đầu gối à? Rồi. Đói Can I get quá. something to eat? I left some breakfast on the table. Help yourself. Mẹ bỏ đồ ăn trên bàn. Bạn con có tới đây Did Matthew and Fritz come looking for me? Hỏi hết. No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. Cặp bà chồng They'll be đáp hanging lại. around a tavern somewhere as usual. Mother. You're nearly a grown man, Hal. Father will pass the forge on to you one day Con soon. kêu vãn cô. You've been courting that Nàng Bianca tiên for ca months mấy tháng nay now. rồi còn gì. Why do you have to keep wasting your time with those two layabouts? They're nothing but trouble. Hết cái để hỏi. Uầy, chăm đồ họa được đấy chứ. Phải, qua nhanh đấy nhỉ. Đâu đồ ăn đâu? Phô mai. Khi bạn muốn ăn một món nào đó, hãy nhặt nó lên, mở ánh trăng bằng táp, rồi giữ E để ăn. Hết. Ngồi xuống ăn cho nó đàng hoàng tử tế. Rồi ơi. Ăn này. Mình đang no 50 à? 60. Táo này tăng ít lắm. Cái gì đấy? Cấp độ 1, chỉ số sức mạnh. Này được rồi. Này không biết lấy vào nó có bị thối không? Súp. Bánh mì cuộn. Này hết, này hết. Ăn từ từ. Rồi. Chắc là mình no rồi đấy. No 187. La bàn sẽ cho bạn biết nơi cần đến trong nhiệm vụ. Bạn chỉ cần hướng đến điểm được chỉ trên đây. Mình đi theo cái la bàn ở trên màn hình là được. Sẽ đợi cha mình đây này.
Come here, I need your help. Đến đây ta cần giúp. Con đây. What's the matter with you, Henry? Con Didn't bị you hear sao me thế, calling Henry? you? Thuyết phục. Đôi khi bạn cần phải dùng đến thuyết phục để có thể đạt được mục đích của mình khi nói chuyện. Gây ấn tượng mà bạn muốn đến người đó. Bạn có thể đơn giản là sử dụng lời nói. Lựa chọn này sẽ bị ảnh hưởng danh tiếng. Và thời trung cổ địa vị. Cái hình trái tim kia là sử dụng địa vị. Chất lượng trang phục, độ chỉnh chu mà bạn cùng với danh tiếng có thể tạo nên sự khác biệt lớn, biến cách mọi người nói chuyện với bạn. Nếu bạn trông có vẻ nguy hiểm, mọi người sẽ sợ bạn. Và sẵn sàng ra cho bạn những nhiệm vụ nguy hiểm hơn vãi. Đôi khi bạn có thể dùng tiền này. Dạ. Có tiền thì có tất cả hả? Hối lộ. Trong vài trường hợp đặc biệt bạn có thể dùng một trong những kỹ năng khác, ví dụ cưỡi ngựa. Trời ơi. Nhưng một lựa chọn sẽ không thể hiệu quả với nhiều người khác nhau. Bạn sẽ không thể dễ dàng hăm dọa người khỏe mạnh. Than lười đọc thế nhỉ? So sánh kỹ năng đời khác. Nói chung là mình nếu mà mình muốn nói chuyện thuyết phục thì cái điểm của mình phải cao hơn, thì độ thuyết phục thành công sẽ ổn hơn. Còn dùng tiền thì cũng chỉ trong một số trường hợp thôi. Ok, biết vậy. Con đã phải làm một việc, xin lỗi, con muốn xem xung quanh thôi. Con đã phải làm một việc á. Con bị sao thế? Đây. Sorry, Father. I was taking a stroll and lost track of time. Somehow I had a feeling I was seeing everything for the first time. Con đi dạo một lát thôi. How, my boy? When are you going to get some sense? Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzig, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Thế thì phải có tiền chứ. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure I'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Vâng, ta thay đi mua than và không cho tiền mà cuối cùng là phải đi làm thợ nụ để đòi tiền. Ảo thật đấy. Gì để xem quét. Đầu tiên là đến chỗ không? Quá. Đầu tiên là phải thu nợ trước thì mới có tiền để mua than với lại mấy cái này.
Là mình phải đi đến C trước. Nhảy thời gian, T để nhảy thời gian đó. X bản đồ. Ôi rồi, cái gì đấy? What the fuck? Khiếp, cái bản đồ nó rộng. Tôi cần phải thu tiền. Đi thôi. C đúng không? Đúng này. Dân làng. Nhạc chill các mọi người. Thường ngày xưa người ta hay mặc quần áo rực rỡ nhỉ? Indeed I am, or I'll have nothing to smelt the ore with, and the king won't get his silver. Cái sắp mình cài kiểu gì còn chưa cài hết ạ. Ảo ma thật. Hay là cái phần setting. Kệ đi, quan trọng. Welcome, Henry. Bạn đã khám phá được thương gia. Từ đi quanh quanh để ngó cái nàng đó. Thợ đốt than. Nói chuyện tử phát. How are you? Cậu khỏe không? Mua bán. Fortunately, that's not my problem. See you later. À, mình mua than ở đây. Đúng rồi. Parcel until Đi the qua này đây mua than. Nhớ mày. Rồi, C bên này. Cô nét đâu rồi? Trả tiền đây. Đây đúng không? Đây rồi, ông cô nét rồi. God be with you, Kunesh. Cho ở bên ông. Cô What do nét. you want? Cậu muốn gì? Cha tôi, sai tôi đi lấy My tiền. father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer, and nails. I've got nothing. Clear off. Tôi không có gì đâu, biến đi á. Ít ra cũng phải trả tiền cho bộ dụng cụ chứ. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. Mình hiền At lành least thôi pay các for bạn. the Không tools thể if you nào can't pay for đấm everything. nhau được. I told you I have no coin, you Tao đã nói bastard. mà là tao Get không the có hell số out nào of here, hết. or Tao I'll cố use the vứt axe đi. on you. Nó chửi mình mọi người ạ. Đồ má. Đã là con nợ mà lại còn đúng rồi. Giống y thời này luôn. Mẹ bây giờ đi đòi con nợ còn khó hơn mà mẹ. Là đi vay nữa. Quỳ lại nó để mẹ. Quỳ lại nó để nó trả nợ cho mình. Ông có thể mong đợi một chuyến thăm từ cha đấy. Nợ nó phải trả. Nợ nó phải trả. Cái thằng cô nét này nó không hiện cái điểm, nên là mình không biết được. Cái này đi. If that's the way you want it, I'll tell father you won't pay, and you can tell him what you told me. And don't come back. Alo. Trả tiền cho ta thằng này. Ơ kìa. Nó không trả tiền cho tôi mọi người ạ. Trả tiền đây. What the heck? À mày à. Không trả tiền đúng không? Cái thế nhở? Giờ tôi không nói chuyện tiếp được. Hey, stop that! Christ, a thief! Làm gì nhau? Làm gì nhau? Nó chạy đi đâu nhở? Tôi ăn trộm bốn cái rìu của não rồi. Cái gì đấy? Tôi chết rồi, nó báo lính canh rồi mọi người ơi. Chạy. What?
Sao nó nợ tiền tôi thì đéo đòi được nó thì không bắt nó, mà mẹ mình mới ăn trộm nó có một tí mà nó. Giờ tôi sẽ chạy đến cái chỗ ông. Cái rìu ở đây, tôi bắt cái rìu ở đây. Rồi, không có bằng chứng trong người thì làm gì được. Rồi, chạy nhanh vậy anh trai. Ôi, em có làm gì đâu. Hey, you! Don't move a muscle. Ôi anh, em không làm cái gì đâu. Chị ơi cứu em. Bắt mẹ nó chứ nó nợ mình thì không sao. Mình vừa lấy cái rìu phát mà nó báo. Don't move a finger. Cay quá. Mẹ chứ nó nợ mình thì không sao, mà mình mới ăn trộm cái rìu nó cái nó báo lính canh điếm thật. Đấm móc đòn, đánh chuột trái thì đấm móc đòn mạnh chạm vào đầu, chuột phải để đòn tay trực tiếp vào mặt, ép để đá, quy để phòng thủ. Trời ơi, phải đánh nhau rồi. Surrender. Ai á? Ông nào ạ? Ông nào với tôi à? I'm over here! Ông nào ạ? Ai, đấm mẹ vào tường à? Tức quá. Ai Tôi anh trai. Come here, lily liver. Mẹ chết bẩn. Here! Má, nó có cái rìu. Tức quá. Thằng cức mờ cô nét nha. Nhớ tao đây. Con mẹ nó vừa ăn cắp con đàn nàng à. Cái nhỉ. Tại mình mới nếp vòng 1 nên là đấm nhau yếu quá. Không ăn thua. Can't be with you, Henry. Tí mẹ nó ngủ cướp cây kiếm của nó là mai nó không tí theo nữa. Bích bé tại buổi tối rồi. Nói nhỏ nhỏ thôi. Má cay thật chứ. Này nó loát mới lại luôn hay sao ta? Chạy lại xem cái liều còn không. Vậy là mình ăn cướp là mình không phải cho người khác nhìn thấy được. God be with you, Kunesh. What do you want? Trả tiền cho cái gì? Trả tiền đây. My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Trả nợ hoặc ăn đấm. Knew you'd be trouble. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy ass. Ông mà không trả tiền I'd là like to cha see him tôi try. đấm vào cái Fuck mỏ off, này. you bastard, or your old man will be pulling those nails out of you. Nó vẫn không trả. Nợ nó phải trả. Look, I know things aren't Vợ easy. ông đã bỏ đi, rượu nó The wife ran off. Booze is dear these days, and you're as much use as a square wheel. It's no wonder you're short of coin. But a debt's a debt, and I can't leave here without something. You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Farewell. Má nó chứ. Tuần này phải đánh nhau với lão này rồi. Mẹ nó đã không
trả tiền nó còn bố láo các bạn. Ai da, ai da, ai da, ai da. Oh dear, did that hurt? Đạp vào mặt ông này. Nào. Sao mạnh thế? Nó đi. Cái nhở? Cái nhân vật này nó có bị cái gì ấy? Làm sao? Làm sao? Ai da, ai da. Đúng rồi. Đập vào cái bụng nó. Thằng sốc lên. Đỡ. Ây da, ăn đỡ rồi mà. Ây da. Sod it! Đít. Bậy quá. I'll bloody kill you. Náo này. Ây da. Náo này. Ây da. Well landed! Đúng rồi. No kurwa. Ai da. Má náo này. Náo này đấm kinh quá. You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too. Mẹ, nhớ nhá, lão già nhớ nhá. Trả tiền cho bố. One beating wasn't enough for you. But you still owe my father. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown Nó in nhất jail. nó không trả tiền cho tôi à? Mẹ nó chứ. Tôi phải kiếm cách khác thôi mấy bạn. Kiếm cách khác để đó, ăn trộm luôn. Lấy đi mày. Đúng rồi, nó không nhìn thấy, chạy thôi. Nếu bạn muốn trộm gì đó, hãy đảm bảo rằng không ai thấy, và bạn cũng phải khôn ngoan khi bán vật phẩm bị trộm. Hãy thử đến tìm một thương nhân càng xa nơi món bị trộm càng tốt. Nó đấm cho về mách mẹ. Mẹ ơi, nó đánh con. Đổ má. Ma? Ma! I'm hurt. Won't stop bleeding. Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. Ngừng đấy. There you are, good as new. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Về mách mẹ. Đéo hiểu. Thanh niên chán. Đi nhận vành kiếm ở đây à? Má nó điên thật chứ. Giờ làm sao để lấy được đây? Đấm nhau thì không đấm lại. Đấy là tôi đấm 2 lắm rồi đấy. Cảm giác cái thằng này nó bị chậm ấy. Bạn ấn xuất chiêu nhưng mà một lúc sau nó God save Henry. Vâng, được đội con. Hey, everything. Implements, instruments and tools. Everything for work Linen and home. fabric, dyed and plain, something for everyone. Pick what you wanted. Just need to stock up on supplies. That's all for today. Here's your change. Thanks. Pleasure as always. Bắp cả. À, game này có lấy vợ. Nói chung
chung là phải có tán được dân làng ấy. Hai phết. Ôi, xinh quá nhở. Lên. Làm gì đấy? Ơ kìa. Làm cứ tưởng làm gì. Ông nãy vừa néo tôi đúng không? À không, không phải anh này. Ông kia già cơ. Giờ tôi làm mẹ gì đây? Something you're looking for here? Ôi tôi bà già. Con trộm được không? Làm gì bây giờ? Kettles for water, baskets for goods, and torches for the night. I have it all. For your house, rakes and hoes for your fields. What else do you need? Lẽ là tôi không có tiền để mua than. Bây giờ đến chỗ hợp đồng kiếm. Đi đến điểm B thử đi. Hey, Pip, do you want to learn something? No. Đánh kiếm sao là mình Have you recovered from yesterday's great wound? It was nothing. Except Mother noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? Tôi chỉnh cái mic lên 200 phát thì thầm cho nó dễ nghe. So, are you ready to get stuck in? Đàn ông vậy chuyện. Đi thế nào? Yes? All right, I'll wait on the ground by the sheepfold as usual. Chung cừu. Đi xem ông này ông dạy cái gì. Sau khi tôi học kiến xong tôi sẽ quay lại báo thủ lão già con nét dám cậy già hơn mà bắt nạt tôi. Con này con ếch phải không? Ôi da, đâu chui ra vậy? Kiến dài thế. Kiến dài vậy chém đâu có tốt bằng kiến vừa đâu. So, can we get started? Bắt đầu We thôi. can. Good. And since today's the last time we'll be seeing each Chúng ta other, gặp nhau. you can show me everything I've taught you so far. Phải dạy cho cậu tất cả những gì ở lần cuối gặp nhau. Very well. Kiếm gỗ. Let's start with the basics. Keep moving. Your life depends on it. Okay, okay. Then let's see. All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Chém đi. Not bad. Very good. Not bad. Good. Once again.
Very good. The point of the blade is for stabbing. Điểm nhận Try it a của few cái times. để đâm thì nó ấn Now you're getting it. All right. Nice. ấy giời, quá tuyệt Good, vời luôn. good. Let's try something else. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. Đánh liên tục As đúng soon không? as you land one blow, follow it with another. Ok ok. Rồi chuỗi này. Đâm lông này, xong lại chém này, Fine. chém này, chém, chém. Hay hết lực rồi, hết lực rồi. Đâm này, chém. All right. Hết lực, hết lực. Từ từ nghỉ. Ui giời ơi, Very good. hay quá. Cái này nha, That's enough. luyện tập thôi cũng phải có kỹ năng. I don't know about you, Các bạn hiểu. but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. Biết cậu như nào. No nhưng one tôi becomes a mệt, nó master khát rồi. swordsman overnight. You have to work and work. And the main thing is to use what you've learned in real combat. There's nothing better than experience, believe me. Ok, mình học được rồi. Xong mình có kiếm là mình cứ thế thôi. Easy mà. Bây giờ làm sao để đòi lại não cái nhỉ? Mình có kiếm chưa? Ow! Có kiếm không? Chìa khóa cửa, chìa khóa hòm. Mình vào mình ăn trộm đúng luôn, có chìa khóa mà. Mình vào mình ăn trộm đinh với lại các thứ của não xem sao. God save you, Henry. Bữa cha mình bắn đinh với cả búa các thứ cho não mà. Rồi đến mình trộm lại. Someone there? Có biết không nhỉ? Nãy não vừa nói cái gì ấy, hình như não không biết thì phải. Cậu biết thì tốt. A locked chest. Đấy. I'll need a lockpick to get into that. Fritz might have one. À đây, đây này. Bạn không có dụng cụ phá khóa. Có mà. Tôi có chìa khóa hòm luôn chứ cần gì phải. Có tất cả các chìa khóa hòm. Thế mà không mở được, vô lý vậy. Cấp độ 2, sức mạnh. Cái này nó có tự cộng cho mình không? Này mình phải để ý để cộng á, không là yếu lắm. Cộng cái gì ta? Người đào huyệt. Dùng khiêng. Mình chỉ cộng được cái sức mạnh kia thôi, không cộng được mấy cái này. Lăng sát, ai người bất tỉnh trên vai sẽ không tốn tiền đâu. Cần gì cái đấy, mình có bắt ai đâu.
Yeah, Không go không on. không không có gì. Đây cháu đi ra đây. Không có gì, đi nhầm thôi ạ. Căng. Làm gì nhở? Không có cái phá khóa thì làm sao bây giờ? Đẩy phá khóa từ Frit. Nghĩa là đi tìm đọc Frit mà. Không hiện trên bản đồ. Người đầu tiên đọc Frit là ai? Lão già nhớ mặt nhé. Still, come right up and take some home. Good day, Henry. Good. Handy implements and machines of every kind. Có thể tìm được Come on Frit up and đó. buy. Mixed goods, handy implements, and machines of every kind. Người đợi chờ một phút.
hết đúng không? Đâu nhờ, biết tìm nó ở đâu ta? Không chỉ trên bản đồ mới đau chứ. Cái ngôi nàng này nó cũng nhỏ, thì quanh quanh chắc là thấy rồi. Nhà ở đây. Henry, I'm going to pray. Thằng cơ đến đâu? Zip chứ. Farid không chỉ trên bản đồ, tôi biết đi đâu mà tìm. Game hay học ba thật đấy. Đây. Bảo vệ cửa. Welcome, Henry. Nhân. Farid ở đâu? Do you know what my old man is like? Trong đây ạ, mẹ và anh. Ở đây ôi trông mình kìa. Insulting our king. Trông thiểu năng đấy chị được. I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts. Traitor. Now even the Pope. God be with you, Henry. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzig is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deal will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torture, to be honest. But those hotels will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for Father and a few other things.
We're finishing Sir Radzig's sword. kiểu vậy. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. Bảo vệ danh dự So, vua của chúng ta. how? Are you with us? Đi đâu? Đi đâu cơ? Đúng rồi, bây giờ mình phải tham gia và mình phải nhờ bọn này thì thằng Fritz nó mới đưa cái khóa cho mình để mình lấy cái đinh với lại cái búa của ông gì quên mẹ tên rồi. ông mẹ nợ của mình đấy tham gia. All right, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Kunesh owes money to father and doesn't want to pay. Cô Nét nợ tiền cha I mà tried không talking trả. to him, but he wouldn't listen. Cô Nét. I need more than words to get coin out of him, and I can't handle it on my own. No problem. We'll back you up. Just as soon as we're done plastering Deutsch's house. I'll be happy to sort out that drunken oaf. All right. Let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern. Tụi bạn đi đến nhà của không biết đọc tên ông đấy là gì luôn. Welcome, Henry. Kiểu ở quê nào cũng có mấy thằng bạn nuôi khố vậy. Bàn kế hoạch tấn công. So are we doing this or not? Wait. We have to check that the coast is clear. Why? The Deutsch is in the tavern. But maybe you noticed after all these years that he has a wife and a son. And that's a problem? Aye, it is. Henry, you go lure her away somehow. Why me? Because you're the clever one. Yeah. Vâng. Ương định, thông minh. Đây đúng không? Vợ của ông đấy đây đúng không? Đúng là nhà mới sơn nó khác trắng bóng. Nói chuyện. What do you want, lad? Cậu muốn gì chàng trai? Chồng bà đang gây gấp I rồi. just went by the tavern, and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Mình dụ được vợ của não kia ra khỏi nhà rồi. Được rồi chúng mày. Trả thù. Trả thù như nào đây? Cái gì đây? Ôi giời ơi. Tay bốc cực à. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund! Woohoo! Eat shit, Deutsches. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Oh, sons! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbyszek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Fuck her! I'll make you pay for that. Đấm nhau rồi. Đấm nhau rồi. Đấm nhau rồi. Đấm nhau rồi. Đấm nhau.
Đấm nhau. Đúng rồi, đấm nó đi, đúng rồi, 2 năm. Mày làm sao hả? Ai à? Đúng rồi, đấm nó đi đã. Ai à? Mày biết đá à? Đấy, ấn đá được 8 tỷ năm, bây giờ nó mới đá đấy một phát ạ. Làm sao? Ai à? Làm sao? Sao lại đấm ông tung đá? What are you doing? For God's sake! Stop right now! The catchpole is on his way! Damn! Let's go! Chạy khỏi tuần cảnh cùng với bạn. Chạy thôi. Ai cần nhìn mấy thằng này chạy nhanh thế đợi tao với. Hey, Henry's coming to see us. Đấm nhau gây họa xong chạy à. Mẹ. Thằng này mặc quần kiểu gì, một ống màu vàng, một ống màu nâu vậy. Giờ là dẫn lũ này đến trả thù ông cô Nét đây. Đây là nhanh lên mấy bạn. Việc đòi nợ là việc không thể chậm trễ. Ông cô Nét ở chữ gì nhỉ? C bên này. Vegetables, fruits, apples, cucumbers, onions, come get 'em. Giữ vậy sao? Damn. Đi đâu đây? Nhà ông đây mà. Well, we sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. I need a hand with Kunesh. Sure, mate. You helped us, so we'll help you. Let's get to it then. Thế bên này anh em chứ. Good day, Henry. Look out. Đừng nói anh em. Huh? Rồi. Nào đâu rồi. Kunesh, get out here, you old goat. I've something to show you. Não ra gì? Đâu rồi? À đây rồi, não đây rồi. Ra đây. What the fuck are you here for? You want me to take a whip to you or call a catchpole? Just try it, you old drunk. Yeah! Come here. Não à? Pass. 3, 4, đánh 1 không trột cũng què. Enough! Enough! I give up. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand? Đấm cho mặt, không nhận ra. Bây giờ mình có thể thoải mái lấy đồ của não à? Nhớ đấy, cứ phải biện pháp mạnh. Đây đúng không? Búa đây rồi.
não này nghèo quá, không gì để trộm cả. Giờ mình đi bán rồi mua than rồi. Nhận đâu nhận. I didn't know she did that. Dark at home? A torch will help. Bán trông này đi. Greetings. Mua bán. Bán đây. Của cô nét. Giá 1.4 rẻ vậy. Sao rẻ thế nhờ? Rẻ 1.4. Good health to you. Bà này cũng có đắt rồi. Bà này chỉ mua đồ ăn thôi. Handy implements and machines of every kind. Chỉ bán ở trong này. See you later. Thỏa thuận. That's stolen. What are you trying on me? Get the hell out of here. Nó ghét đúng mẹ. Nó không cho thỏa thuận mình. Bán cái giá đấy điếm thật. Thỏa thuận bán giá cao hơn chứ. Ủa bán kiểu gì ta? E à? Không phải. Còn làm sao để bán? You want to get me in trouble? Don't try selling me stolen goods. Bán trong này. Cho mình một cả điếm thật. Bán trong này xem. Good health to you. Take care. Bán. Đây rồi. Chắc bán trong này này. Đấy, 0.8 lần nào kia mua có 0.7. Thỏa thuận. Rồi, bán này. Than. God be with you. Cả. Let's have a word about the price. Naturally. Tất nhiên rồi. Game này có mặc cả nha mọi người nhá. Mình có thể mua đắt hay rẻ là mình muốn mặc cả hay không đấy. Ví dụ mặc cả thì mình có thể rẻ thêm vài xu. Đang là 5 đúng không? 4 năm thôi. Is this enough? Well, now a little more and we'll shake on it. Thêm một chút nữa. 48 ạ. 47 thì sao? See now, I knew we'd come to an agreement. Đấy, được rồi. Trong game easy vậy chứ hiện ra ngoài đời thì tôi không biết trả giá khó lắm. Kiểu mình không thích nhỉ nhằng ấy. Trộm được à? God be with you, Henry. Rồi, giờ mình làm gì đây? À, mua bia với cả đi nhận bánh kiếm. Đi nhận bánh kiếm đi. Bia cần bắt lạnh mà, bia xong. Không, mua bia luôn đi. Đỡ phải chạy. Quán rượu ở đâu?
đây rồi, Bianca đây rồi. Bianca ơi. Certainly. Ah, God save, my lovely. You're looking well today. Tình yêu của ta hôm nay you too, handsome. What brings you here? điều gì đã mang chàng tới đây? Là nàng đấy. Your beauty, of course. Tất nhiên là vẻ đẹp của nàng rồi. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Một vại bia cho cha. I need ale for father. A pitcher as usual? Một vại bia Aye. thường hạn. Bring me a cool one from the cellar. Lạnh nhé. But of course. Ok. Here you are. Của Thanks. chàng đây. Cảm ơn nàng nhé. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Có trích đọc Here you đâu. go. And this evening I'll have something more for you. Này đang yêu nhau. I can't wait. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Ranier. I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now, what would that be? Your favorite, Savior Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. Henry, I'm glad you stopped by. Thôi kìa. À, mình lấy được bia rồi. Đi nhận cái bánh nữa là xong. Henry, I'm glad you came. Đi về đây. Nhạc hay không ạ? Wow. Chuyện với ông này à? I'll be with you. I'm with you, Henry. How are you? Cậu khỏe không? Tôi đến để lấy cái bánh kiếm. Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Sasau. Right. They're here. The Chamberlain gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Khinh đường cong tên là hơi Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Well, I better go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Tôi lấy được cái mảnh này.
About time. Have you got everything I wanted? Cái gì nhỉ? Ông vừa hỏi tôi cái gì tôi quên bà rồi. Sớm quá nhỉ, con đã có mọi thứ ta muốn chưa? Con có rồi. Đủ rồi I mà. have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Về báo Right. giả. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Con ngoan mà, báo đâu? Look at that, lad. Cho xem đi, chốt Well, that's thanh what niên I call này craftsmanship. là con ngoan mà. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. Have you got the charcoal? Good. Then fire up the forge. We'll put it all together. Đốt nò lên và chúng ta sẽ hoàn thành chiếc kiếm này. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologise to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Mọi người tự Yes. tự đọc Look xong me in rồi. the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught, making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. Mà chẳng rút được bài học gì. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. Đúng rồi. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, Điều ngu ngốc nhất if you đấy want to là convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. để biến bản thân mình thành ngang hàng với họ. Ở đây thanh niên này thì The furnace is ready. trẻ tuổi bồng bột Right, we'll do the báo- grip. Làng báo nước cũng là chuyện bình thường. I'll heat it up, and when I take it out, Ta sẽ you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. trượt cái cán vào nhé. Ok cha. Kìa, tay 5 năm cái cán kìa. Do it. Good. Once more. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Cái thằng nào có cái kia như này rồi. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague, and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? Kiểu như là người
chưa có giỏi về You think sau đi Charles theo would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. theo được cái sự tài giỏi của ông vua Charles. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you alright? Andy, cậu ổn chứ? Chị gái nào đây? Ok, đứng ở đấy cười à? Này ảo ma thật. Henry, are you alright? Henry, are you alright? Nào, ra nói chuyện với bà tí không nè. Đứng cười thế đấy sao? Không nói được. Henry, are you alright? Mình không nói được ta. Đi lấy túi đinh cho thế đấy sao? Và nhà này túi đinh nha. Đây là đinh này rồi. Để đi. Giữ này. Đưa túi đinh cho em này. Here are those nails you wanted. Mấy cái đinh của Thanks. cậu đây. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? Hỏi về Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is That truly won't do. beautiful. Go and get those damn nails. này nhanh quá nhiều khi. Ôi rồi, cái gì đấy? Fine lass, eh? Now, stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Bố đời game mẹ bố đời quá. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a Let him commoner? try it. Ôi giời. Đây là gì? You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life. Không phải là mua Sir. kiếm đó. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Sir Istvan?
True, Sir Radzig. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. He certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. It's been an honor, Sir Ispan. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzig. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzig said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzig. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. We're closing! Move it, people! Come on! We're running Come out of on! time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Keep running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Ah. Get through the gates!
cảnh này sao mà sống được đấy. Đau lòng chết mất. Lão này nhớ mặt tao nhá. Để sau này tao có được vương quốc này tao sẽ chém đông mày. Come on, Hal! You can still make it! Run! Find a horse! Ride to Talmberg! Tell them what's coming! Warn them! Run by the moats! There's a path down there! Jump down from the wall and flee! Làng thành bên trong để báo tin mọi người. Thanh kiếm của cái ông vừa rồi đấy, còn chưa đưa cho ông ý. Ông ý nợ cha mình một ân tình, sau mình bắt ông ý nuôi mình. Vì đây chạy á, chạy đến Tam Bắc kiếm một con ngựa. Run, run, run. Ê á, what the fuck? Nó cứ kiếm chạy thôi. Không để ý đấy. Don't touch me. Ê á. Rồi, mẹ sao nó đuổi nhau thế nhở? Go to hell, you Tatar beast! Tôi. Sao nó đuổi nhau thế nhở? Tốt nhất là nên chạy và cứu lấy mình. Tôi phải chạy với bạn. Chạy thật nhanh. Nãy là tôi áp. Tôi phải đứng lại mấy nhịp nên là bị nó đuổi kịp. Chạy thôi. Run, run, run. Không thể quay đầu lại. Cứ hướng mặt về phía trước và chạy. Don't touch me, or I'll kill you! Go to hell, you Tatar beast! Trời em ơi. Giờ này tôi cứu này chính mình thôi. Cứu này chính mình thôi. Ship 2 lần là ngựa sẽ chạy nhanh mấy bạn. Chạy thế mà nó còn bắn cung chúng ạ. Yeah. Keep my lads like that, boss. Ai á? Đuổi tôi à?
Left. Talmberg is to the left, along the stream. Cô chạy thôi. Không chạy không được. Nó vẫn còn đuổi à. Cô nên ngựa ơi, cô nên em ơi. Anh nào đây? Yeah. Ôi, nó lại gần rồi. Nè. Dài như đĩa vậy. Tha cho em anh ơi. Em chỉ là một cậu nhóc 17 tuổi. Run for it! Warn the others! They've tore at Skalitz! Yeah. Run for it! Chạy đi. Nó vẫn còn đuổi, tôi vẫn còn nghe thấy tiếng nó đuổi đằng sau. Hai em anh ơi. Mệt. Ai á? Ngựa bị mệt. Yeah. Ai á? Máy quát đến rồi. Oh my God! Wait! Jesus Christ! Help! Skalitz has been attacked! Do something! Help! Quickly, everyone! Get your asses here! Hey! And loose! Quickly! We're closing the gate! Nhanh lên, chúng tôi đóng cổng đây. Từ từ chứ anh trai. Tôi vào đến cái ngôi làng lớn hơn rồi. Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Tốt quá. Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the A ground? huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours. I don't know. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. Chịu sao nổi cú sốc. Easy. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. Đấy như mới luôn. Thank you. Cảm ơn ông. If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Nói chuyện với lãnh chúa.
Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground, but a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Kuttenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. Phải phòng đến điều sợ nhất là quân kia nó tập kích. Thành này cũng không chắc là bọn kia nó đông thế cơ mà tấn công vào thì sống thế nào được. Giờ mình như thế nào đấy? Ở đây à? Giường của bạn. You didn't forget to check the supplies like I told you yesterday. No, sir. I checked and it seems everything's in order. All right. But buy a couple of kegs of wine when you've done your other chores. Make sure it's good. You can count on me, sir. Giờ mình làm gì? Nói chuyện với người You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. I heard about your father. They say he was a swordsmith who moved to the countryside to make horseshoes. But I'm sure he had his reasons. He had a fine reputation. It's a great loss. Ah, milady. You're fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Bozhena here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Here you are, then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the Outer Bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady.
Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes, thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, ma'am. When you've done, you can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Must eat. Mình đã bị chóng mặt. Bánh mì cuộn này. Ôi, ăn cái này nên ít vậy. Giờ 12:04. Này hết. Ôi, vịt nướng này. Mình vẫn còn cầm cái kiếm này. Phá quá dễ. Thôi ở đây đang đông người này, phá mà chết. Ăn từ từ. Nó chưa? Ăn thêm đi. Tầm 2 đã, ok đã. Mình bị cái gì đấy? Bị buồn ngủ. Giờ tôi ngủ ở đâu? Này còn có cả chỉnh ngủ bao giờ. Ngủ 3, 4, 5, 6 tiếng đi. Sáu tiếng. Today the patrols will be doubled. Keep your eyes peeled. If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Understood? Yes, sir. Cha mẹ thì chết. Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to, but to tell you the truth, I couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you.
Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you, but I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. God knows you've been through a terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world, although your loss is much greater. But with God's help, the pain will ease in time. And it can help to talk about it, if you feel like it. You might be right, my lady. I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. A fellow by the name of Kunish owed money to Father, who sent me to collect it from him. Only Kunish had no intention of paying. It got a bit heated, as often happens when there's money involved, but Kunish still wouldn't cough up the coin. Father was too generous for his own good, letting even a scoundrel like that buy on credit. Oh. When I'd done all the errands, I headed back home. I promised Father I'd help him with his work, and I was looking forward to it. He was forging a sword for Sir Radzig. Father and I always chat in the forge. On that particular day, I asked him if he'd teach me swordsmanship. He said no. He said it's better for a man to keep his head on his shoulders than lose it over some pointless heroism. If only he'd known what fate had in store for us. Oh. But Sigismund's horde was already on the horizon, ready to attack the town. A horde of soldiers was amassed. Pennants flapped in the wind, the armour glinted in the sunlight, and the horses whinnied impatiently. They were waiting for Sigismund to give the command to attack. How awful. And then death descended on Skalitz. Father told me to take shelter in the castle while he went to get Mother. She was stranded in the town, surrounded by Sigismund's butchers. And then I saw him knocking down one human after another. I never saw him fight like that. But then the leader of Sigismund's raiding party, a knight in full armour, saw Father and charged at him. He cut down my father without a thought. And then he turned on my mother. And he murdered her in cold blood. You poor boy. May the Lord have mercy on their souls. I ran to the castle like our neighbours to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. I no longer heard any sounds of battle coming from the castle, so Sigismund's army must have regrouped and started preparing for siege. No doubt you're right. Then I heard a scream. It was Teresa, the mill wench. She'd been caught by a gang of Cuman savages who planned to violate her. I wanted to help her. God knows I wanted to. Even though I had the sword we made for Sir Radzig, they had me outnumbered and they were well armed too. I only just managed to grab one of their horses and ride off. I couldn't help her any more than I could have helped my parents. It wasn't your fault. I'll never forget the horror. It will haunt me for the rest of my life. It's terrible. How could something like that happen? God alone knows why he lets such things happen. You poor boy.
I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding, those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors you went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Really? My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Pribyslavitz, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years, but it seemed I was destined to be left alone and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. 7 years? And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. Sir Divish seems like a good, strong man. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. My lady, you're still young and beautiful. Your best years are still ahead of you. Would that that were true, lad. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. I'll go and let you sleep. I enjoyed our little talk, Henry. Good night, and God bless. Good night, my lady. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Rồi, bọn kia đến